chưa có được cái độ cứng. Đây là đập thủy điện Hoover Dam. Thì đi những cái đoạn như thế này để cô chú thấy là cái thiên nhiên của nước Mỹ nó hùng vĩ mà nó rộng rãi, nó lớn như thế nào, và cho thấy là cái tầm của người Anh nó cai trị nó giỏi như thế nào. Cái cô chú thấy mà người Anh nó bá chủ toàn cầu là phải rồi. Canada thuộc địa của Anh 10 triệu cây số vuông, Mỹ ngày xưa cũng thuộc địa của Anh, bây giờ nó 9,7 triệu cây số vuông, rồi Úc nó cũng đâu có vừa với đi, Úc là 7 triệu cây số vuông, 6-7 triệu cây số vuông cũng phải vừa đó, to lắm mà. Cho nên lãnh thổ của chú thấy không, người Anh nó có một cái lợi thế quá nhiều, có nghĩa là nó chiếm rất là nhiều lãnh thổ tài nguyên ở trên thế giới, rồi cả nguyên một cái tiểu lục địa Ấn Độ là thuộc địa của Anh rồi cái 100 năm trời, đúng rồi, sau này mới trả độc lập. Ở Ấn Độ biết bao nhiêu tài nguyên ở trong đó, cái người Anh nó đi cai trị giỏi là như vậy.